vỏ lụa hạt điều nó dễ tróc ra, và quan trọng là nó khử được cái độc tố của hạt điều. Tại vì hạt điều này nó có một cái loại mũ, mà cái mũ này nó rất là nó độc thì cũng không hẳn là độc đâu, nhưng mà giả sử mà nó dính vô tay á thì chắc chắn tay của bạn một thời gian nó sẽ bị ăn tay và nó sẽ bị lở, giống như là bị phỏng vậy á. Ngày xưa mà mình hay nhặt điều á, mà cái mũ điều này nó mà dính vô tay, bảo đảm là tay của bạn sẽ bị phỏng và lột da luôn. Thì cái công đoạn hấp này nó sẽ khử được cái độc tố hạt điều ra khỏi cái hạt, và cái hạt này nó sẽ dễ chẻ hơn, nó không bị vỡ, nó dễ tróc cái vỏ lụa. Thì sau khi mà hấp xong thì cái đường hạt điều này sẽ đi qua một cái công đoạn gọi là công đoạn tách vỏ thô, tách vỏ cứng. Thì sau khi tách vỏ cứng sẽ được nhân hạt điều. Cái nhân hạt điều này mới đem qua cái lò rang, và nó sẽ rang thành cái hạt điều mà mọi người thấy ăn đó. Chào các anh chị, mình là Lê. Mọi người đều biết là gia đình mình làm nông dân và kinh doanh hạt điều. Điều này á là ở quê mình và nhà mình cũng có trồng điều luôn, nhưng mà rất là nhiều người chưa bao giờ biết cái quy trình làm điều như thế nào. Tại vì một số anh chị á liên hệ với Lê, nói với Lê rằng là họ mua hạt điều về nhưng mà cuối cùng không biết chế biến làm sao, có khi là bị bỏng cả tay bởi nhựa điều ấy. Là mình làm một cái clip để hướng dẫn hoặc là cho mọi người xem là điều được làm như thế nào nhé. Thì Lê sẽ nói rõ trong cái clip này. Sẽ chẻ cắt hạt điều này ra để lấy cái nhân. Thì cái nhân, người ta nói hạt điều lụa là chính là cái nhân điều này đây, chứ không phải là cái hạt điều thô. Vì hạt điều thô là nó có cái vỏ cứng. Sau đó các chị mới chẻ, dùng máy dập chẻ đôi cái hạt điều đó ra, lấy được cái vỏ cứng. Thì các bạn thấy không, là ở đây á, có rất là nhiều nhựa màu đen đen. Thì mình nhìn mình thấy rất là ghê, nhưng thực tế á, đây không phải là đất đâu nha. Thì đây á, chính là nhựa hạt điều. Trong quá trình mà mình chẻ nó sẽ chảy ra, nó bám vào các máy móc, nó làm đen các máy móc này đi. Thì một ngày làm rất là nhiều điều nên nó bám rất là nhiều. Rồi sau đó sau khi chẻ ra thì bắt đầu tiến hành một cái bước rất là quan trọng, đó là bước phân loại. Hạt điều là cái loại hạt á, bị cái nhân bên trong á, nó bị chết rất là nhiều. Thì các chị này á, sẽ phải lựa ra, mà rửa rất là kỹ, rửa phải 2-3 lần thì mới lựa được hết các loại sâu nè, hạt lép nè, hạt phế ra ngoài. Nhưng mà tại vì hạt điều lụa nó có cái màu, hạt sâu nó có cái màu nó giống hệt nhau, lựa rất là khó. Nhưng mà bởi vậy á, nên họ phải lựa rất là kỹ và phải có kinh nghiệm rất là lâu năm thì mới lựa sát sao được. Thì theo quy định của Bộ Nông nghiệp á, thì sẽ lựa ra khoảng tầm còn 2%. Đó là đạt tiêu chuẩn. Thì bởi vậy phải là tái đi tái lại khoảng từ 3 tới 4 lần thì mới lựa được kỹ như vậy. Thì thường á, hạt điều á, nó có cái vỏ lụa bao bên ngoài như thế này nè. Thì đôi khi mình không biết là bên trong có hư hay không. Thì bởi vậy có những cái kinh nghiệm lâu năm thì mới lựa được những cái hạt này ra. Với lại khi mà lựa số lượng lớn á, thì rất là dễ bị sót. Bởi vì để lựa được đạt tới tối thiểu 2% trở xuống á, là một điều rất là khó khăn. Và bên mình phải rất là cố gắng để mới lựa được kỹ như vậy. Ảnh đang kiểm tra cái độ giòn của hạt, cái độ chín của hạt đã đạt tới chưa. Thường phải 8 phút mới xong một mẻ 10 kg. Dạ. Anh thợ là phải rang từ 3 giờ sáng tới giờ mà chưa ăn gì hết đó mọi người.
ngọt ghê á.